Chào mừng các bạn đã đến với vlog của Yến Trần. Các bạn ơi, hôm nay thì Yến sẽ đưa các bạn đến một ngôi chùa rất là đẹp với một cái nền văn hóa rất là đẹp. Nơi đây được mệnh danh là nơi lưu giữ những kỷ vật, những cái ký ức và những cái văn hóa cực đẹp của cộng đồng người Hoa tại vùng đất Vũng Thơm. Đó chính là chùa Bà Thiên Hậu các bạn. Chùa nằm ngay tại xã Phú Tân của huyện Châu Thành, Sóc Trăng. Thì chùa có lịch sử xây dựng hơn 100 năm. Bên cạnh đó còn trong chùa còn có lưu giữ hơn 10 kỷ vật có niên đại là hơn 100 năm rồi các bạn, rất là lâu đời. Và đây là một ngôi chùa rất là quý giá các bạn, rất là đáng trân trọng ở tại ngay vùng đất Sóc Trăng của mình. Bây giờ Yến mời các bạn cùng Yến vào bên trong để tham quan ngôi chùa này nha. Các bạn ơi, khi mà bước đến cổng chùa thì các bạn sẽ thấy ngay cổng tam quan của chùa rất là đẹp và rực rỡ luôn các bạn. Đây, Yến thường thấy văn hóa trong những ngôi chùa người Hoa là những cái hình ảnh về rồng các bạn. Đây các bạn xem là trên cổng tam quan có rất là nhiều hình ảnh con rồng. Và ở giữa các bạn có thể thấy đó là chữ tiếng Hoa tên chùa và chữ tiếng Việt là chùa Bà Thiên Hậu nằm tại Vũng Thơm. Thì cái ngày tháng năm đó thì thấy được biết thì chùa đã qua nhiều lần tu sửa các bạn, nhưng mà lần gần đây nhất là vào năm 2015 là đại trùng tu chùa. Các bạn có thể thấy là những cái hình ảnh hoa sen này các bạn rất là gắn liền với người Hoa, rất là đẹp các bạn. Và đặc biệt thêm là có một cái điều các bạn thấy là ở bên hai bên cổng chùa sẽ có hai cái chữ vàng. Thì Yến có hỏi một vài chú ở trong chùa thì chú nói là đây là hai cái chữ Quốc Thái Dân An. Bên đây là Quốc Thái các bạn. Tại vì người Hoa sẽ viết chữ Hoa là sẽ viết ngược lại. Hay vì chữ phổ thông của mình là viết từ bên trái qua thì chữ bên đây là Quốc Thái Dân An sẽ ngược lại. Bên đó là Quốc Thái và bên đây là Dân An. Bây giờ mình bước vào bên trong cổng chùa, Yến sẽ cho các bạn xem một cái điều rất là ý nghĩa luôn. Bước vào bên cổng chùa các bạn nhìn lại phía bên trên cổng các bạn sẽ thấy được 4 cái chữ vàng rất là lớn. Thì 4 cái chữ này có nghĩa là trời ban phước lộc các bạn. 4 cái chữ rất là ý nghĩa, và cộng thêm hai bên nữa là hai bên 4 cái chữ vàng hai bên có nghĩa là mưa thuận gió hòa. Yến được biết đó là những cái người mà khi mà đến viếng chùa, viếng bà thì khi mà bước ra thì họ rất là thích chụp hình ngay cái cổng này, và chụp có những cái hình ảnh con rồng bên trên và có 4 cái chữ này ở giữa là rất là ý nghĩa, do là trời ban phước lộc. Các bạn ơi, đây chính là kiến trúc rất là đặc trưng của văn hóa cộng đồng người Hoa các bạn. Ở bên trên các bạn có thể thấy là những cái hình tượng mà rồng để được đặt ở ngay bên giữa của mái ngói các bạn, và xung quanh là những tượng của các vị thần tiên. Và Yến còn thấy được một cái điều rất là đặc trưng của những ngôi chùa cộng đồng người Hoa, đó chính là lồng đèn các bạn. Ở bên trong chùa, khuôn viên chùa Yến thấy là rất là nhiều lồng đèn được trang trí luôn. Các bạn xem rất là đẹp và rực rỡ luôn các bạn. Các bạn ơi, các bạn có thể thấy được 4 bức tranh nhỏ ngay chỗ phần đuôi của mái ngói đó các bạn, là có thể 4 bức tranh. Thì 4 bức tranh này có nghĩa là 4 bức tranh nói về 4 loài hoa là mai, lan, cúc, trúc, thì tượng trưng cho 4 mùa trong năm. Bên cạnh đó thì các bạn sẽ thấy bên trên các vách tường của chùa các bạn có thấy rất là nhiều bức họa. Thì mỗi bức họa đều có một cái ý nghĩa riêng hết các bạn. Bức họa bên trên đó là của bà Thiên Hậu các bạn. Ý nói là bà Thiên Hậu là cai quản vùng biển,
vùng biển của từ Trung Quốc mà qua tới Việt Nam luôn các bạn. Thì bà sẽ giúp cho những người bị nạn ở trên biển vượt qua được những khó khăn. Còn bức tranh phía bên dưới này các bạn cũng thấy là đây là một bức tranh nói về Khổng Tử. Đây, còn vào bên trong này nữa nè các bạn. Đây, hai bức tranh ở hai bên đó các bạn có thể thấy, đó là bức tranh nói về Phúc Lộc Thọ đó các bạn. Phúc là con cò, Lộc là con nai, và Thọ là ông thọ ở giữa. Đây, hai bên đều là Phúc Lộc Thọ hết các bạn xem. Đây, cũng là con cò, ông Thọ, và con nai là Lộc. Đây, còn bức tranh bên đây là Bát Tiên nha các bạn. Bức tranh bên đây là Bát Tiên. Tất cả những cái bức tranh và những cái câu nói, những cái câu thơ được viết ở trong chùa thì tất cả đều có ý nghĩa riêng của nó hết các bạn. Yến không thể nào mà giải thích cho các bạn hết từng chi tiết, nhưng mà Yến thấy đây là rất là hay các bạn, những cái văn hóa rất là hay, rất là ý nghĩa, rất là đẹp. Mình vào bên trong để tham quan chùa Bà nha các bạn. Bây giờ Yến sẽ đưa các bạn vào bên trong là để tham quan những cái không gian bên trong của một cái ngôi chùa của cộng đồng người Hoa, thì có những cái đặc trưng và văn hóa như thế nào nha các bạn. Trước tiên là các bạn bước vào, các bạn sẽ thấy hai bên cổng là sẽ được vẽ hình của hai vị quan giữ cổng đó các bạn, rất là uy nghi luôn. Lúc mà Yến vào thì Yến thấy ở bên trên thì các bạn thấy rất là nhiều nhang, và mỗi cái nhang đó các bạn sẽ thấy những cái tờ giấy này nè. Các bạn xem ở trên tờ giấy là có viết tên của những cái người mà đến cúng, họ sẽ viết mà những cái điều mà họ cầu xin, họ sẽ viết lên trên những cái nhang này. Ở trong chùa thì được thắp rất là nhiều. Ngoài nhang ra thì còn có lồng đèn nữa nha các bạn. Lồng đèn cũng được làm y như là nhang như vậy, cũng có một tờ giấy mà viết lên. Đây, bây giờ mà lùi lại mình sẽ thấy là các bạn thấy ở trong chùa sẽ có 4 chiếc cột lớn, 4 chiếc cột như vậy nha các bạn. Và trên mỗi chiếc cột sẽ là tứ linh, có nghĩa là 4 con vật là long lân quy phụng. Đây, long lân là ở dưới cùng, quy là con rùa thì ở bên trong, rùa là rùa vàng nha các bạn, là phải là kim quy, và phụng là con chim phụng. Ở bên trong chùa sẽ có 4 chiếc cột lớn như vậy, và có rất nhiều cái cột nhỏ, và những cái cây thanh xà ngang ở trên đó các bạn xem. Tất cả đều được làm bằng gỗ, và gỗ này thì đa số là những cái gỗ mà được vận chuyển từ bên Trung Quốc qua, cho nên là rất là lâu năm rồi các bạn. Chùa đã có, nếu mà tính theo lịch sử mà từ khi mà tính được thì là hơn 100 năm, nếu mà tính ra thì cũng khoảng 125 năm, là 2019 này đó các bạn. Đây, còn các bạn xem một cái kiến trúc rất là đặc trưng của văn hóa cộng đồng người Hoa, và thường ở trong những cái nhà người Hoa các bạn cũng sẽ thấy, đó chính là giếng trời. Thì ở bên trong chùa sẽ có hai cái giếng trời ở hai bên. Đây các bạn xem, thì bên đây là để hình tượng của Vân Long Tỉnh, có nghĩa là hình tượng của một con rồng. Còn bên đây là Phong Hổ Tỉnh, là một con hổ nha các bạn. Đây, khi mà mình đứng đến đây ngay đây mà các bạn sẽ rất là mát. Nếu mà buổi trưa nắng mình chỉ cần đứng gần như đây thôi là rất là mát luôn. Ở bên trên, cho nên cái này gọi là giếng trời. Thì đa số những cái ngôi nhà của người Hoa cũng có những cái kiến trúc như vậy luôn các bạn, rất là đẹp. Các bạn ơi, chùa có lịch sử là hơn 100 năm. Thì ngoài ra bên trong chùa còn có lưu giữ hơn 10 món cổ vật, là 11 món cổ vật các bạn, là cũng có niên đại là hơn 100 năm luôn.
Thì đây, ở đây có để liệt kê danh sách của 11 món cổ vật, và nó có hai ngôn ngữ, ở trên là ngôn ngữ tiếng Hoa và bên dưới là ngôn ngữ tiếng Việt. Và bây giờ mình sẽ đưa các bạn đi xem cận cảnh 11 món cổ vật này nha các bạn. Đây, món thứ nhất, thứ hai, thứ ba thì nó đang nằm ở khu vực khác một chút, Yến sẽ đưa các bạn đi sau. Thì ở đây chỉ có tranh ảnh của món thứ nhất, thứ hai, thứ ba thôi. Bây giờ Yến đưa các bạn xem, cái này là món thứ tư nè các bạn, này là đao kiệu. Thì để cho hồi xưa lúc mà mấy cái lễ hội tống gió vào ngày 1 tháng 3 âm lịch hàng năm thì có bà ngồi vào cái kiệu này. Và cái này cũng có niên đại là từ năm 1910 đó các bạn. Và bên đây cũng là một chiếc kiệu luôn, một chiếc kiệu cho bà ngồi. Và cái món số 5, món số 5 là đây nè các bạn. Thì món số 5 là hai trái đinh châu. Hai trái đinh châu thì lúc tống gió vào ngày 1 tháng 5 là thì bà ngồi đao trên phố và tự đánh vào mình, thì sẽ lấy hai cái trái lông châu này tự đánh vào mình. Thì đây cũng là cái trái lông châu các bạn. Lúc mà làm lễ thì sẽ có cọng dây đỏ buộc lại và bà cầm để tự đấm vào trong người mình đó các bạn. Và món thứ 6 là lư hương kiệu. Đây, món này là cũng có là năm 1910 luôn. Đây các bạn xem, này là lư hương kiệu. Thì để khiêng lư hương của các chùa trong xã về dự lễ hội vào ngày 15 tháng Giêng âm lịch hàng năm. Và món thứ 7 là chảo tắm dầu. Đây các bạn xem, đây chính là chảo tắm dầu của bà vào rằm tháng Giêng hàng năm. Thì sau khi mà đi trên hang lửa thì bà sẽ lấy cái dầu nóng mà đang sôi các bạn là tắm rửa. Và món thứ 8 là bộ đồ của bà. Lúc bà lên xác thì thường sẽ mặc bộ đồ này, và bộ đồ này cũng là năm 1910 đến nay rồi đó các bạn, rất là lâu luôn. Phía dưới này là các bạn là những cái thẻ thí vàng. Ở đây là có hàng ngàn cái thẻ thí vàng. Thì hồi xưa ở vùng đất mà Vũng Thơm thì có cái tổ chức cái lễ hội thí vàng vào ngày 26 tháng 7 âm lịch. Và món thứ 10 là cây dao cắt lưỡi. Đây, để Yến xem coi. Ở đây các bạn xem cái cây này nè. Đây, quay cận cảnh cho các bạn xem. Đó là cây dao cắt lưỡi. Khi mà bà lên xác về thì bà vẽ bùa cho dân làng, thì cầu cho mưa thuận gió hòa, thì bà sẽ sử dụng cái cây dao này là để cắt lưỡi. Và món thứ 11 các bạn là nhạc cổ Hòa Lạc Hiên. Đó là những cái món nhạc cụ này. Thì cái này là đội bắt cấu của chùa thì sẽ sử dụng cái này. Cái này là đã có từ năm 1917 các bạn. Bây giờ thì Yến sẽ đưa các bạn đi tham quan. Còn 3 món nữa là món thứ nhất, món thứ hai, món thứ ba. Và 3 món này là cũng có trên 100 năm luôn các bạn. Bây giờ mình còn hai cái chuông, một cái chuông bằng gan và một cái chuông bằng thao. Và món thứ ba là lư hương đá xanh vuông. Bây giờ mình đi tham quan cái chuông bằng thao trước đi, rồi mình mới cái bằng gan. Các bạn ơi, đây chính là chiếc chuông bằng thao. Chiếc chuông này có từ năm 1917, năm Đinh Tý. Hiện chùa đang sử dụng chiếc chuông này nè các bạn. Còn một chiếc chuông khác thì là chiếc chuông bằng gan, thì nó nằm ở kế bên đây. Thì chút nữa Yến đưa các bạn đi xem nha. Mà bây giờ Yến sẽ đưa các bạn đi xem lư hương đá xanh vuông trước. Đây các bạn xem. Đây chính là lư hương đá xanh vuông. Thì lúc trước là nó màu đá xanh đó các bạn, nhưng mà có những cái Phật tử vào chùa thì họ lúc mà quyết chọn chùa thì họ muốn sơn lại cho nó đẹp hơn, cho nên họ đã tự ý sơn màu đỏ lên. Và cái lư hương này các bạn thì có khoảng năm 1920 đó các bạn.
Còn một chiếc chuông bằng gang các bạn thì nằm ở bên miếu Quan Âm ở cạnh bên này là các bạn, là cũng trong khuôn viên chùa luôn. Thì Yến sẽ đưa các bạn qua bên đó xem thử nha, cạnh bên đây luôn nè các bạn. Còn bên đây là chỗ thờ Phật Bà Quan Âm á các bạn. Và trong đây thì cũng được lưu giữ chiếc chuông bằng gang như là Yến đã giới thiệu các bạn. Đây chiếc chuông bằng gang thì nằm bên đây nè các bạn. Đây là chiếc chuông bằng gang và được chiếc chuông này thì có từ năm 1895, từ đời nhà Thanh của vua Quang Tự năm Ất Mùi 1895 đó các bạn. Thì Yến được biết là ở trên đây có ghi chữ là Đông Nhạc Miếu Phổ. Để Yến xem coi cái chữ đó Đông Nhạc Miếu Phổ nó để đâu. Không biết để đâu. Nhưng mà ở đây có cái dòng chữ, ở đây có những cái dòng chữ tiếng Hoa thì Yến không có gành cho nên là không có biết được. Và chiếc chuông này nè, lúc trước là được sử dụng bên miếu bà bên đây đó các bạn. Nhưng mà do là có một cái cặp vợ chồng thì lúc mà vào đây đánh á, và đánh không có đúng cái vị trí cho nên là làm cho cái chuông bị nứt ra. Chứ trước đây là cái chuông này rất là thanh và được sử dụng bên chùa, bên miếu bà luôn. Đây các bạn thấy cái dấu nứt nè, đã hàn lại rồi, nhưng mà do bây giờ đánh đó thì nó đã bị rè, bị rất là ghè các bạn, cho nên là không có sử dụng bên miếu bà nữa, và chuyển cái chuông bằng thau qua bên đó và chuyển cái chuông bằng gang qua đây. Thì cái chuông này là lấy từ bên Trung Quốc qua luôn các bạn, là lâu đời hơn cái chuông kia nữa, từ 1895 đến nay rồi. Trong gian thờ chính ở bên trong chùa thì các bạn sẽ thấy được là ở giữa là sẽ thờ Thiên Hậu Thánh Mẫu các bạn. Đây là Thiên Hậu Thánh Mẫu ở giữa rất là đẹp. Còn bên phải là bên đây là các bạn. Còn bên trong các bạn sẽ thấy rõ hơn. Ở đây là thờ Quan Thánh Đế. Đây người này thì được mệnh danh là Thiên Cổ Nhất Nhân các bạn, do là cái vị quan này nè, suốt cuộc đời cái vị quan này đều có 5 cái đức tính rất là tốt của con người. Còn cạnh bên thì các bạn có thể thấy đây chính là bệ thờ ông bà mẹ sanh. Và ở giữa thì hồi nãy có nói là thờ Thiên Hậu Thánh Mẫu đó các bạn. Này, và cạnh bên ở đây là chỗ miếu ông Tà đó các bạn, cái đền thờ ông Tà. Và bên trong này là chỗ thờ ông Bổn. Đây các bạn xem. Các bạn ơi, chùa Bà Thiên Hậu là một cái địa điểm gắn liền với lịch sử định cư và cộng cư của cộng đồng dân tộc người Hoa đến với vùng đất Vũng Thơm, và cùng với hai anh em dân tộc là Khmer và người Kinh. Và nơi đây cũng là một cái nơi lưu giữ những cái văn hóa bản sắc dân tộc và những cái kỷ vật, những cái ký ức của cộng đồng dân tộc người Hoa tại vùng đất Vũng Thơm này. Thì hôm nay thì Yến đến chùa quay các bạn, là rất là may mắn các bạn gặp được những cái vị mà ban quản sự chùa rất là thân thiện. Họ đã chia sẻ với Yến rất là nhiều về văn hóa của người Hoa, cũng như là từng những cái kiến trúc, những cái văn hóa bên trong ngôi chùa chùa Bà Thiên Hậu. Đặc biệt là Yến còn được tặng một cái tấm câu chúc rất là ý nghĩa là an khang thịnh vượng. Thì câu chúc này là ý nghĩa là một cái tấm lòng của bà mà Yến được vị ông từ của trong chùa tặng cho Yến các bạn. Thì rất là mừng, và cái người này là rất là tốt, rất là nhiệt tình các bạn. Cái người này thì Yến họ chú xưng là Côn, thì Yến cũng gọi là Côn luôn, rất là tốt, rất là nhiệt tình, đã chia sẻ với Yến từng chút cũng như là những cái lịch sử hay là những cái văn hóa rất là chi tiết cụ thể với Yến, làm cho Yến rất là mừng và quay được các video cho các bạn xem. Thì cảm ơn các bạn đã xem video của Yến, và mong là sau khi xem thì các bạn sẽ thử một lần đến với một ngôi chùa của văn hóa của người Hoa. Họ rất là đẹp các bạn, và rất là ý nghĩa.
Cảm ơn các bạn đã xem video của Yến nha, và nếu yêu thích video của Yến thì nhớ cho Yến một nút like và một nút đăng ký để ủng hộ cho kênh Yến nha. Yến sẽ video đều đặn mỗi ngày vào khung giờ 19 giờ mỗi tối, các bạn nhớ đón xem nhé. Bây giờ xin cảm ơn và xin chào.